Chào mừng các bạn và các anh chị đã đến với kênh YouTube của bác sĩ Nhân Da Liễu, với mong muốn giới thiệu và chia sẻ một số kiến thức về da, bệnh của da, cách điều trị và chăm sóc, đồng thời học tập, trao đổi và chia sẻ một số vấn đề liên quan đến thẩm mỹ da nội khoa, và đặc biệt là cập nhật các chuyên đề mới trong da liễu. Nếu thấy nội dung kênh hay và hữu ích, mình xin nhận được sự ủng hộ từ các anh chị và các bạn. Nào, giờ chúng ta sẽ đến với chủ đề hôm nay nhé. Phổ biến hiện nay, chắc hẳn các bác sĩ lâm sàng rất quan tâm đến việc dùng kháng sinh cho trẻ em trong bệnh da sao cho an toàn và hợp lý. Đó chính là chủ đề hôm nay của chúng ta. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Dạ thầy, hôm nay em xin trình bày chuyên đề an toàn sử dụng kháng sinh trong bệnh da trẻ em. Đầu tiên thì em xin đưa vào phần đặt vấn đề. Nhiễm trùng da và mụn mềm do vi khuẩn là một trong những nhóm bệnh da chính, như là chóc hoặc là các bệnh nhiễm trùng tại chỗ ở lớp sâu hơn lớp hạ bì, các mô dưới da, gây ra các bệnh như là viêm mô bào, viêm quầng, áp xe hoặc là những vết thương do bỏng. Theo thống kê thì trẻ em là một trong số những đối tượng nhiễm trùng da và mô mềm, và một số liệu được báo cáo thì có khoảng 400.000 bệnh nhân dưới 18 tuổi đến khám tại các phòng cấp cứu tại Mỹ về nhiễm trùng da và mô mềm, và con số này vẫn cao hơn bệnh nhi đến khám tại các phòng khám bác sĩ. Và khoảng 15 đến 20% trẻ em được kê đơn kháng sinh trong tổng số hơn 26 triệu lượt trẻ đến khám mỗi năm tại các phòng cấp cứu tại bệnh viện tại Mỹ. Do là cái tỷ lệ nhiễm trùng da và mô mềm nó khá là cao, cho nên là cái nhu cầu mà trẻ em nó được kê đơn kháng sinh thì cũng tăng theo. Tuy nhiên thì trẻ em lại có cấu tạo chức năng của các hệ cơ quan chưa hoàn thiện, sinh lý và phát triển cơ thể trẻ thì thay đổi theo từng giai đoạn, cho nên là việc sử dụng thuốc nói chung và các kháng sinh nói riêng thì có nhiều khác biệt và phức tạp hơn so với người lớn. Các phản ứng có hại của thuốc ở trẻ cũng có thể là nghiêm trọng hơn ở người lớn, do đó là ADR có thể dẫn đến là tỷ lệ mắc các bệnh đáng kể ở trẻ em. Và nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng ADR ở trẻ em không chỉ dẫn đến nhập viện hoặc là nằm viện kéo dài, mà còn có thể dẫn đến các tàn tật vĩnh viễn hoặc là thậm chí tử vong. Mặc dù vậy thì các nghiên cứu hay là các thử nghiệm về tính an toàn của kháng sinh vẫn còn rất hạn chế, vì đây là một cái đối tượng sử dụng thuốc đặc biệt, có khó khăn trong việc thực hiện các thử nghiệm lâm sàng. Em đi vào mục tiêu của chuyên đề ngày hôm nay, gồm có 4 mục tiêu chính. Đầu tiên là đại cương về kháng sinh, các bệnh nhiễm khuẩn da và mô mềm ở trẻ em, an toàn sử dụng kháng sinh ở trẻ em, và cuối cùng là các nghiên cứu liên quan. Đại cương về kháng sinh thì phần này là đã được bạn Thư trình bày trong cái chuyên đề là an toàn kháng sinh trong thai kỳ, cho nên là em xin lướt qua nhanh một tí. Định nghĩa thì kháng sinh là những chất kháng khuẩn được tạo ra bởi các chủng vi sinh vật và có tác dụng ức chế sự phát triển của các vi sinh vật khác. Về cơ chế tác dụng thì có 4 cơ chế chính tác động vào 4 thành phần cấu tạo của vi khuẩn, gồm là vách tế bào vi khuẩn, là có cơ chế là ức chế sinh tổng hợp vách tế bào vi khuẩn, và cơ chế gây rối loạn chức năng màng bào tương. Em xem các slide hình như chưa có chuyển đó em. Chưa chuyển slide đấy. Dạ. Em xin phép tiếp tục nha thầy. Tiếp tục đi. Dạ. Về cơ chế thì có 4 cơ chế tác động vào 4 thành phần cấu tạo chính của vi khuẩn, là có cơ chế ức chế sinh tổng hợp vách tế bào vi khuẩn, gây rối loạn chức năng màng bào tương, ức chế sinh tổng hợp axit nucleic và ức chế sinh tổng hợp protein. Có nhiều cái phân nhóm kháng sinh, nhưng mà ở đây thì em đề cập đến cái phân loại mà theo cấu trúc hóa học và cũng thường được ứng dụng, là gồm có 9 nhóm chính, bao gồm beta-lactam, trong đó thì có các phân nhóm nhỏ như là penicillin, cephalosporin, beta-lactam khác như carbapenem, monobactam và các chất ức chế beta-lactamase. Nhóm thứ hai là aminoglycosid, nhóm thứ ba macrolide, glucosamide, phenicol, tetracycline, nhóm peptide, quinolone và các nhóm kháng sinh khác.
em đến mục tiêu thứ hai là các bệnh nhiễm khuẩn da và mô mềm thường gặp ở trẻ em. Ở đây thì theo Hiệp hội nhiễm khuẩn, các bệnh nhiễm khuẩn Hoa Kỳ thì chia ra làm hai nhóm chính là nhóm nhiễm trùng không sinh mủ và nhóm nhiễm trùng da mô mềm có sinh mủ. Thì cái nhóm mà không sinh mủ thì gồm có là các nhiễm trùng hoại tử, viêm mô bào và viêm quần. Còn cái nhóm sinh mủ thì có nhọt, bệnh hậu bối và áp xe. Em đề cập tới những cái bệnh mà thường gặp trên lâm sàng, em đề cập đến viêm mô bào. Thì nguyên nhân của viêm mô bào thì ở người lớn khỏe mạnh thì phổ biến là liên cầu khuẩn nhóm A, ít phổ biến hơn là tụ cầu, nhưng mà nhóm này thì lại thường gặp ở trẻ em. Về chẩn đoán lâm sàng thì có các triệu chứng toàn thân trước đó có thể gặp như là sốt, gai rét và mệt mỏi. Thì sau vài ngày thì sẽ xuất hiện những cái tổn thương da như là sưng nóng, đỏ đau và có thể là khó xác định ranh giới. Trong những trường hợp nặng thì có thể hình thành mụn nước, các bóng nước, mụn mủ hoặc hoại tử. Tổn thương có thể hóa mủ và tạo thành các đầu mủ trắng hoặc thành các ổ áp xe chứa đầy mủ ở bên trong. Bệnh thì có thể có hoặc không có các hạch ngoại biên hoặc là viêm mạch bạch huyết kèm theo. Ở trẻ em thì vị trí thường gặp là ở vùng đầu mặt cổ, trong khi ở người lớn thì thường gặp ở các chi. Đây là hình ảnh viêm mô tế bào ở trẻ em. Về cận lâm sàng thì chúng ta có thể dùng các cận lâm sàng như sau là dùng các xét nghiệm để tìm nguyên nhân và dùng các xét nghiệm để hỗ trợ khác. Các xét nghiệm tìm nguyên nhân như là nhuộm REM tìm vi khuẩn, soi tươi tìm nấm, cái máu trong những cái trường hợp nhiễm khuẩn huyết, có thể nâng cái vi mô ở những bệnh nhân mà suy giảm miễn dịch hoặc là bệnh nhân bị viêm mô tế bào tại nơi xảy ra chấn thương nếu mà không có đáp ứng với điều trị kèm theo kinh nghiệm hoặc là nuôi cái máu âm tính. Các xét nghiệm hỗ trợ khác như là công thức máu thì bạch cầu có thể tăng và chủ yếu là bạch cầu đa nhân trung tính, CRP tăng là các canxi hoặc là calcitonin tăng. Có thể sử dụng siêu âm phần mềm thì có hình ảnh viêm tổ chức phần mềm và có hình ảnh ổ áp xe có mủ. Có thể dùng xét nghiệm mô học. Viêm mô tế bào thì đặc trưng bởi tình trạng phù nề, giãn nở mau mạch bạch huyết và thâm nhiễm lan tỏa nhiều bạch cầu đa nhân trung tính xung quanh mạch máu. Về điều trị thì chia ra là các điều trị dựa theo các mức độ nhiễm khuẩn mà mình có cách lựa chọn những cái kháng sinh phù hợp. Trong trường hợp đối với là viêm mô tế bào mà trường hợp nhẹ thì có thể dùng kháng sinh đường uống, và những kháng sinh được khuyến cáo sử dụng như là penicillin hoặc là cephalosporin hoặc là diphloxacin hoặc clindamycin. Trường hợp trung bình thì chúng ta có thể sử dụng kháng sinh đường tĩnh mạch như là penicillin, ceftriaxone hoặc là cefazolin hoặc là clindamycin. Còn trường hợp nhiễm khuẩn nặng thì có thể sử dụng vancomycin kết hợp với piperacillin hoặc tazobactam. Bên cạnh đó là còn có chỉ định là rạch và dẫn lưu rạch và dẫn trường hợp bên cạnh đó là có chỉ định là cấy mũ và kháng sinh đồ. Đây là guideline, là liều thuốc được khuyến cáo sử dụng, liều kháng sinh được khuyến cáo sử dụng đối với trẻ em. Tiếp theo là đến bệnh chóc. Như các anh chị đã biết thì nguyên nhân của bệnh chóc thì vi khuẩn thường gặp là do liên cầu tan huyết beta nhóm A hoặc là tụ cầu hoặc là phối hợp cả hai tác nhân. Về lâm sàng thì cái này mọi người tham khảo nha, tại vì có trong sách giáo khoa. Đây hình ảnh chóc bóng nước ở trẻ sơ sinh, và còn đây là hình ảnh chóc không bóng nước. Về điều trị thì điều trị chóc thì có điều trị tại chỗ và điều trị toàn thân. Điều trị tại chỗ thì được chỉ định trong những trường hợp bệnh chóc ở mức độ nhẹ, trung bình trên một cơ địa khỏe mạnh. Các thuốc được sử dụng để điều trị tại chỗ bao gồm là mupirocin 2%, oxynosacin 1%, acid fusidic và retamulin 1% và điều trị toàn thân. Các kháng sinh được Bộ Y tế khuyến cáo là điều trị toàn thân đầu tiên là cefalexin, dilosacin, clindamycin, amoxicillin kết hợp với axit clavulanic. Còn có trường hợp mà do tụ cầu vàng kháng methicillin thì chúng ta có thể sử dụng là trimethoprim kết hợp với sulfamethoxam hoặc là vancomycin. Tới hướng dẫn sử dụng thuốc cho trẻ em. Trẻ em thì có những cái khác biệt cơ bản ảnh hưởng đến sử dụng thuốc.
qua các đường hấp thu thuốc, phân bố thuốc, chuyển hóa thuốc, thải trừ thuốc và đáp ứng với thuốc và các tác dụng không mong muốn. Đối với hấp thu thuốc thì có các con đường hấp thu như sau. Con đường hấp thu thông dụng nhất là con đường hấp thu theo đường uống. Hấp thu theo đường uống ở trẻ em thì thất thường là do tiến trình hoàn thiện hệ tiêu hóa trong 3 năm đầu đời của trẻ em thì nó chưa có hoàn chỉnh. Nó được bị ảnh hưởng bởi pH dạ dày ở trẻ em thì sẽ cao hơn người trưởng thành. Do đó thì một số thuốc mà nó có một số thuốc mà nó có cái tính là tan trong axit thì nó sẽ được hấp thu nhanh hơn. Hệ enzyme thủy phân ở niêm mạc ruột ở trẻ em dưới 6 tháng tuổi thì chưa hoàn chỉnh. Nhu động ruột của trẻ em và đặc biệt là trẻ sơ sinh và trẻ dưới 1 năm tuổi thì mạnh hơn ở người lớn. Điều này thì nó ảnh hưởng đến cái tốc độ hấp thu thuốc. Tốc độ hấp thu thuốc ở trẻ em thì nó sẽ nhanh hơn so với người lớn. Con đường thứ hai là hấp thu thuốc theo đường trực tràng. Đường này thì nó có lợi ở một số bệnh nhi mà khó nuốt mà nôn nhiều, nhưng mà không phải là con đường ưu tiên vì khả năng hấp thu thuốc rất là dao động. Hấp thu theo đường tim bắp vì hệ cơ bắp ở trẻ em còn nhỏ lại chưa được tưới máu đầy đủ, cho nên là hạn chế tim bắp vì khó biết được chính xác sinh khả dụng, dẫn đến khó có được một cái liều thuốc chính xác. Do đó là khi mà mình không có sử dụng được đường uống và không sử dụng được đường trực tràng thì ưu tiên hơn là sử dụng đường tĩnh mạch hơn là so với đường tim bắp. Và cuối cùng là hấp thu thuốc qua da. Da trẻ em mỏng nên là khả năng thấm thuốc mạnh hơn so với người lớn. Và các loại thuốc hấp thu nhiều qua da như là corticosteroid là phải thật thận trọng khi bôi vì tác dụng có thể tương đương như khi dùng qua đường toàn thân. Theo là phân bố thuốc, các yếu tố ảnh hưởng đến thể tích phân bố ở trẻ em thì bao gồm là tỷ lệ lipid trên nước của cơ thể, tỷ lệ liên kết của thuốc với protein huyết tương và tỷ lệ liên kết của thuốc với hàng rào máu não. Tiếp theo là chuyển hóa thuốc. Cái tốc độ chuyển hóa thuốc ở trẻ dưới 1 năm và đặc biệt là trẻ sơ sinh thì nó yếu hơn hẳn so với trẻ lớn và người lớn, dẫn tới là nửa đời thải trừ của thuốc thì kéo dài hơn. Khi mà trẻ đạt từ 1 tháng tuổi trở lên thì hệ enzyme chuyển hóa thuốc ở pha 1 thì sẽ hoàn thiện khá nhanh và nhìn chung thì tốc độ khử hoạt thuốc ở trẻ em từ 1 đến 8 tuổi mạnh hơn so với người lớn. Thêm vào đó thì tỷ lệ trọng lượng gen ở trẻ em so với trọng lượng cơ thể thì lại lớn hơn ở người lớn, do đó là liều theo cân nặng mg/kg ở nhiều thuốc ở lứa tuổi này phải cao hơn liều cho người lớn. Thải trừ thuốc thì liên quan đến chức năng của thận. Chức năng thận ở trẻ sơ sinh, kẻ thiếu tháng và đủ tháng thì yếu hơn so với trẻ em ở các lớp tuổi khác nhau và yếu hơn so với người lớn. Cho nên là tốc độ lọc của thận đạt đến bằng người lớn sau 3 đến 6 tháng tuổi, nhưng mà chức năng của ống thận thì hoàn thiện muộn hơn. Chức năng thận liên quan đến khả năng thải trừ thuốc và đặc biệt là với những cái thuốc tan nhiều trong nước, ví dụ như là kháng sinh nhóm beta-lactam, aminoglycosid và vancomycin. Tuy nhiên là cả ba quá trình lọc qua cầu thận, tái hấp thu và bài xuất qua ống thận thì được hoàn thiện khá nhanh ngay từ những tuần đầu sau sinh và đạt được mức như người trưởng thành chỉ sau 1 năm tuổi. Và những khác biệt về dược động học gặp chủ yếu ở trẻ sơ sinh và trẻ dưới 1 tuổi nhiều hơn. Còn từ 1 tuổi trở lên thì các khác biệt về dược động học so với người lớn thì không nhiều nên ảnh hưởng ít có ý nghĩa trên lâm sàng. Đáp ứng với thuốc, ở hệ thần kinh trung ương được hoàn thiện chậm và phải đến 8 tuổi thì mới đạt đến mức bằng người lớn. Bên cạnh đó thì tính thấm của hàng rào máu não cũng cao hơn so với người lớn. Vì vậy thì trẻ em ở lứa tuổi này là nhạy cảm với một số thuốc ức chế thần kinh trung ương như là morphine, merobac, lorahydrat, phenobarbital. Hệ tim mạch ở trẻ em thì hoàn thiện sớm hơn hệ thần kinh. Tuy nhiên là hoạt động của hệ tim mạch thì chỉ bảo đảm được đối với nhu cầu bình thường, còn khi gặp những cái stress hoặc là bị ức chế thì dễ gặp hiện tượng quá tải và dẫn đến trụy tim mạch. Da trẻ em thì có bề mặt rộng và tính thấm cao nên rất là nhạy cảm với thuốc. Thuốc có thể gây dị ứng, gây độc khi bôi lên da. Về tác dụng không mong muốn là do về các đặc điểm sinh lý của trẻ em, cho nên là ADR lớp tuổi này cũng có những khác biệt so với người lớn. Ví dụ như là một số ADR là chỉ gặp khi dùng cho trẻ em như là chậm lớn khi dùng corticosteroid hoặc là tetracycline. Tác dụng phụ ADR dậy thì sớm đối với androgen, vàng da với sulfonamide, vitamin K3. Em xin trình bày một số kháng sinh thường dùng trong điều trị bệnh da nhiễm khuẩn ở trẻ em. Em chia ra làm kháng sinh tại chỗ và kháng sinh toàn thân. Kháng sinh tại chỗ gồm có mupirocin 2%, oxynoracin 1%, rồi tapamulin 1%, acid fusidic 2% và lindamicin. Đầu tiên là mupirocin 2%.
Thì mupirocin 2% là một kháng sinh thì sản xuất bằng cách lên men Pseudomonas fluorescens. Thuốc ức chế tổng hợp protein của vi khuẩn là bằng cách gắn thuận nghịch vào isoleucine RNT synthase của vi khuẩn. Nó là một cái enzyme để xúc tác sự tạo thành isoleucine RNT từ isoleucine và RNT. Mupirocin 2% thì chỉ định trong bệnh chóc do tụ cầu và do liên cầu, viêm đen lông, nhập da, rát da diện tích nhỏ hoặc là tổn thương da nhiễm khuẩn thứ phát do chấn thương do tụ cầu hoặc liên cầu. Chỉ định là cho trẻ từ 3 tháng tuổi trở lên. Chống chỉ định là mẫn cảm với mupirocin hoặc là bất cứ thành phần nào của thuốc, và trẻ em dưới 3 tháng tuổi. Tác dụng phụ không mong muốn thường hay gặp ở mupirocin là có những tác dụng phụ ít gặp là cảm giác nóng rát, ngứa, ban đỏ, buốt, phù nề ở vị trí bôi thuốc, hoặc là viêm mô tế bào, viêm da tiếp xúc, khô da, thay đổi vị giác. Những tác dụng phụ hiếm gặp như là đau tai, đau bụng, chóng mặt, viêm loét miệng, nhiễm khuẩn, vết thương thứ phát. Hướng dẫn xử trí ADR là ngừng thuốc ngay khi người bệnh có biểu hiện mẫn cảm với thuốc hoặc bị kích ứng tại chỗ nặng. Còn đây là một cái label của FDA mà em tham khảo được ở cái phần mà thận trọng. Thì sử dụng mupirocin thì có khả năng là gây ra những cái phản ứng dị ứng nặng nề như là sốc phản vệ, như là mề đai và nội phát ban toàn thân. Khi được báo cáo đối với kem Astrobank là mupirocin, thận trọng là không có được để cho thuốc nó tránh tiếp xúc với thuốc với mắt, mà nếu mà lỡ có để thuốc tiếp xúc với mắt thì phải rửa thật nhiều bằng nước sạch. Tiếp theo là ozenoxacin 1%. Ozenoxacin là thuốc kháng sinh quinolone, ức chế sự phát triển của vi khuẩn bằng cách xâm nhập tế bào vi khuẩn và ức chế enzyme sao chép ADN của vi khuẩn. Chỉ định điều trị tại chỗ trong bệnh chóc do Staphylococcus aureus và kể cả tụ cầu kháng methicillin hoặc là Streptococcus pyogenes ở bệnh nhân từ 2 tháng tuổi trở lên. Các chống chỉ định như là mẫn cảm với bất kỳ thành phần nào của thuốc. Tác dụng phụ không mong muốn thường gặp là có khả năng gây bệnh trứng cá đỏ và viêm da tích bã khi dùng tại chỗ cho bệnh nhân. Việc sử dụng ozenoxacin kéo dài có thể dẫn đến sự phát triển quá mức của vi khuẩn và nấm không nhạy với ozenoxacin. Đây cũng là cái label của FDA. Về Retapamulin 1% chỉ định trong điều trị nhiễm trùng cư trú do liên cầu và tụ cầu, nhạy với methicillin ở trẻ em từ 9 tháng tuổi trở lên. Chống chỉ định là dị ứng với bất kỳ thành phần nào của thuốc và trẻ em dưới 9 tháng tuổi. ADR thường hay gặp là ngứa tại chỗ bôi thuốc là tác dụng phụ thường hay gặp nhất, và các tác dụng phụ ít gặp như là buồn nôn, đau đầu và tiêu chảy. Xử trí ADR là ngừng sử dụng khi xuất hiện các tác dụng phụ nêu trên. Theo FDA, tài liệu mà em tìm được thì cái phản ứng nặng nề mà do Retapamulin thường chỉ gặp là dưới 2% bệnh nhân. Tác dụng phụ thường hay gặp như là bị ngứa tại chỗ bôi là tác dụng phụ hay gặp nhất, và sau đó là đến tiêu chảy. Acid fusidic 2%. Acid fusidic 2% là dạng muối natri sulcidat, là một kháng sinh có cấu trúc steroid và thuộc nhóm fulcidanine, có tác dụng ức chế vi khuẩn tổng hợp protein thông qua ức chế một số yếu tố cần thiết cho sự chuyển đoạn của các đơn vị phụ peptide và sự kéo dài chuỗi peptide. Chỉ định trong các trường hợp nhiễm Staphylococcus kháng methicillin như là áp xe, viêm kẽ, chóc. Chống chỉ định ở bệnh nhân suy gan, bệnh nhân dị ứng với acid fusidic, phụ nữ mang thai. Các tác dụng phụ không mong muốn như là phát ban toàn thân và kích ứng da. Hướng dẫn xử trí tác dụng phụ không mong muốn là ngừng thuốc khi người bệnh có những biểu hiện dị ứng toàn thân hoặc là tại chỗ. Tuy nhiên thì thuốc này là hiện tại là không còn được cấp phép sử dụng tại Mỹ nữa. Lindamicin là một nhóm lincosamide và là một kháng sinh bán tổng hợp, là dẫn xuất của lincomycin lấy từ môi trường nuôi cấy Streptomycin lincolnensis. Lindamicin ức chế tổng hợp protein ở vi khuẩn nhạy cảm bằng cách gắn với tiểu đơn vị 50S ribosome. Tác dụng chính là ức chế sự tạo thành các liên kết peptide. Chỉ định được dùng trong các điều trị do bệnh nhiễm khuẩn ram dương như là Streptococcus và Staphylococcus, gồm các chủng đã kháng methicillin và pneumococcus. Chỉ định trong mụn trứng cá và trứng cá đỏ.
chống chỉ định, người bệnh mẫn cảm với clindamycin, lincomycin hoặc là bất kỳ thành phần nào của thuốc, người bệnh đã có viêm đại tràng giả mạc, viêm ruột non hoặc là viêm ruột kết mãn tính. Tác dụng không mong muốn là trên da là gây khô da, ngứa rát, ban đỏ và bong vảy. Xử trí ADR cũng là ngừng sử dụng khi mà có các phản ứng không mong muốn xảy ra. Về kháng sinh đường toàn thân, amoxicillin kết hợp với axit clavulanic. Đây là hai chất phối hợp có tác dụng diệt khuẩn, nhưng mà sự phối hợp này thì sẽ không làm thay đổi cơ chế tác dụng của amoxicillin, đó là ức chế tổng hợp beta-glucan màng tế bào vi khuẩn, mà còn có tác dụng hiệp đồng diệt khuẩn, mở rộng phổ tác dụng của amoxicillin để chống lại nhiều vi khuẩn. Để chống lại nhiều vi khuẩn tạo ra beta-lactamase trước đây đã kháng lại amoxicillin đơn độc. Về chỉ định thì do là cái phổ kháng khuẩn của nó rộng cho nên nó cũng có nhiều chỉ định, mà trong đây thì em tóm tắt lại là có những chỉ định trong nhiễm khuẩn đường hô hấp trên dưới, nhiễm khuẩn tiết niệu sinh dục, nhiễm khuẩn da mô mềm, trong đó là có mụn nhọt, trung trùng đốt, áp xe, nhiễm khuẩn vết thương, viêm mô tế bào v.v., nhiễm khuẩn xương và khớp, áp xe ổ răng và các nhiễm khuẩn khác. Về chống chỉ định với những trường hợp bệnh nhân dị ứng với nhóm beta-lactam, các penicillin và các cephalosporin, cần chú ý đến các khả năng dị ứng chéo với các kháng sinh beta-lactam như là các cephalosporin. Tác dụng không mong muốn thường gặp là tiêu chảy, buồn nôn, ngoại bang và ngứa. Những tác dụng ít gặp như là tăng bạch cầu, ưa elsin, viêm gan, vàng da ứ mật, tăng transaminase. Tác dụng hiếm gặp như là phản ứng phản vệ, phù khuyên, giảm nhẹ tiểu cầu, giảm bạch cầu, thiếu máu tan máu, viêm đại tràng có màng giả, hội chứng Steven-Johnson. Các hướng dẫn xử trí ADR do amoxicillin và axit clavulanic. Và nếu phản ứng dị ứng xảy ra như là có ban đỏ, có phù khuyên hay sốc phản vệ thì phải ngừng liệu pháp amoxicillin và ngay lập tức phải điều trị cấp cứu bằng adrenaline, thở oxygen và liệu pháp corticoid tim tĩnh mạch, thông khí, kể cả là phải đặt nội khí quản, và không bao giờ được điều trị bằng penicillin hoặc cephalosporin nữa. Viêm đại tràng có màng giả, nếu trường hợp nhẹ thì có thể ngừng thuốc, còn nếu nặng thì phải bồi phụ nước và điện giải, dùng kháng sinh chống Clostridium. Nhóm cephalosporin, các nhóm cephalosporin thì cũng có cơ chế tác dụng ức chế sự tổng hợp beta-glucan của thành tế bào vi khuẩn tương tự như là các penicillin. Chỉ định của cephalosporin thì phải dựa theo các tác nhân vi sinh mà để có thể lựa chọn những các thế hệ cephalosporin phù hợp. Trong đó thì cephalosporin thế hệ 1 như là các cephalotin và các cefazolin thì sẽ có tác dụng tốt chống các vi khuẩn gram dương, nhưng mà ít có tác dụng chống các vi khuẩn gram âm. Phần lớn là các cầu khuẩn gram dương nhạy cảm với thuốc. Cephalosporin thế hệ 2 thì có tác dụng chống vi khuẩn gram âm tốt hơn đôi chút so với thế hệ 1, nhưng mà kém hơn nhiều so với cephalosporin thế hệ 3. Các cephalosporin thế hệ 3 nói chung thì ít có tác dụng chống cầu khuẩn gram dương hơn, nhưng mà tác dụng tốt hơn nhiều đối với các vi khuẩn gram âm. Cephalosporin thế hệ 4 như là cefepime thì có phổ kháng khuẩn rộng hơn. Thế hệ 3 tác dụng mạnh hơn ceftazidime và ngang cefotaxime đối với streptococcus và các chủng tụ cầu nhạy cảm với lại methicillin, được dùng để điều trị nhiễm trực khuẩn gram âm ưa khí đã kháng với cephalosporin thế hệ 3. Các tác dụng không mong muốn do là các cấu trúc cũng tương tự như penicillin, cho nên là những cái người mà đã bị dị ứng với penicillin là có thể dị ứng chéo khi mà dùng với cephalosporin. Các phản ứng quá mẫn đối với cephalosporin là phản ứng không mong muốn thường gặp nhất. Các phản ứng tức thời thì bao gồm phản vệ, co thắt phế quản, mề đai. Phản ứng da hay gặp là ban giác sẩn, thường xảy ra sau vài ngày điều trị, và dị ứng có thể kèm theo sốt hoặc không sốt, tăng bạch cầu ái toan. Phản ứng cúm dương tính thường gặp ở người dùng liều cao, có thể gây ức chế tủy xương, đặc trưng là giảm bạch cầu hạt nhưng mà hiếm gặp, có tiềm năng gây độc thận và tiêu chảy. Nhóm Cyclin. Nhóm này là nhóm thuốc ức chế vi khuẩn tổng hợp protein do gắn vào tủy đơn vị 30S và có thể là kẽ với 50S của ribosome vi khuẩn nhạy cảm. Thuốc cũng có thể gây thay đổi ở màng bào tương. Các chỉ định là như là u hạt bạn, hồng ban loang mãn tính, sốt hồi quy, viêm niệu đạo hoặc không đặc hiệu do Urlasma urinaticum, viêm phổi không điển hình. Điều trị lậu không có biến chứng, giang mai. Ở bệnh nhân dị ứng với penicillin thì có thể thay thế bằng nhóm Cyclin. Ngoài ra là Cyclin còn có tác dụng phòng và chữa bệnh than do Bacillus anthracis. Đây là các thế hệ nhóm Cyclin. Thế hệ đầu tiên là tetracycline, thế hệ thứ hai
là doxycycline, minoxidil, và thế hệ 1 và thế hệ 2 là có các phổ kháng thuận rộng. Thế hệ 3 là gần đây nhất là được FDA approve năm 2018 là có các phổ kháng thuận hẹp hơn, sertraline. Chống chỉ định của cycline là ở trẻ dưới 8 tuổi vì gây biến màu răng vĩnh viễn, giảm sản men răng và giảm tốc độ phát triển chiều dài của bộ xương. Phải tránh dùng thuốc trong thời gian dài vì có thể gây bội nhiễm nấm và vi khuẩn. Tránh phơi nắng kéo dài vì có thể mẫn cảm với ánh sáng khi dùng thuốc. Các tác dụng không mong muốn thường gặp là nhức đầu, hội chứng cảm cúm thông thường, đau răng, rối loạn chuyển hóa, viêm thực quản, đau khớp. Các tác dụng ít gặp là phát ban, mẫn cảm ánh sáng, giảm bạch cầu trung tính và tăng bạch cầu ái toan. Các tác dụng hiếm gặp như là tăng áp lực nội sọ lành tính và thoát phòng ở trẻ nhỏ. Các hướng dẫn xử trí ADR là cần phải uống nhiều nước để tránh kích thích thực quản và gây loét thực quản. Nếu dùng một viên ngậm dưới lưỡi thì cần tránh cọ, chải, xỉ răng 7 ngày sau khi bắt đầu dùng thuốc. Tránh nắng, tránh tia cực tím. Nếu da mẩn đỏ thì phải ngừng thuốc ngay. Có thể uống với thức ăn hoặc sữa nếu xảy ra kích ứng đường tiêu hóa, rối loạn tiêu hóa, buồn nôn và nôn. Và nếu bội nhiễm thì ngừng sử dụng và áp dụng liệu pháp thích hợp. Ngừng thuốc nếu có phòng thấp ở trẻ nhỏ và tăng áp lực nội sọ lành tính ở người lớn. Cuối cùng là các nghiên cứu liên quan. Nghiên cứu cơ sở dữ liệu báo cáo tự phát về tình trạng và tín hiệu an toàn của cephalosporin ở trẻ em của tác giả Jan Swaim-Kai và cộng sự cho thấy là ở nhóm tuổi 0 đến 1 tuổi và ở nhóm tuổi 2 đến 3 tuổi là có tỷ lệ là xảy ra tác dụng phụ không mong muốn nghiêm trọng và không nghiêm trọng cao nhất. Và nhóm cephalosporin thường gây ra tác dụng phụ ở thế hệ 1 là ceftazone là chiếm tỷ lệ cao, thế hệ 2 là cefuroxime và thế hệ 3 là ceftazidime. Các tác dụng phụ không mong muốn mà thường gặp nhất là tác dụng phụ ở da. Một nghiên cứu khác là thử nghiệm đa trung tâm mỡ để đánh giá hiệu quả và độ an toàn của thuốc mỡ Mobirusin 2% trong điều trị nhiễm trùng da nguyên phát và thứ phát. Thuốc mỡ cho thấy là thuốc mỡ Mobirusin 2% được chứng minh là có hiệu quả và an toàn trong điều trị nhiễm trùng da và nguyên phát và thứ phát, chủ yếu là tụ cầu và liên cầu. Các tác dụng phụ tại chỗ như là bỏng rát, ngứa và đỏ da được quan sát thấy ở 39 trong số 1.357 bệnh nhân là chiếm 2,9%, không có bằng chứng về độc tính toàn thân hoặc là dữ liệu phòng thí nghiệm bất thường được ghi nhận. Cuối cùng là nghiên cứu về tỷ lệ mắc ADR. Trong số 266 trẻ em thì có 25 trẻ chiếm 9,4% phải trải qua 30 ADR. Tiêu chảy là ADR phổ biến nhất liên quan đến kháng sinh, chiếm 8 trong số 30. ADR là 26,7%, trong đó thì ceftriaxone chiếm 16 trong số 30. Cefuroxime, ceftazidime và azithromycin chiếm 3 trong số 30, 10% cho mỗi loại và là nguyên nhân phổ biến nhất gây ra các ADR. Trong đó thì tác giả quan sát thấy là có 7 trẻ em cần được điều trị và ngừng liệu pháp kháng sinh thì xảy ra ở 4 trẻ em. Phần trình bày của em đến đây là kết thúc. Cảm ơn thầy, các anh chị và các bạn đã lắng nghe. Video đến đây đã kết thúc. Nếu các bạn và các anh chị thấy hay, xin cho mình một like và đăng ký kênh để có thể cập nhật các video tiếp theo một cách sớm nhất. Giờ xin chào và hẹn gặp lại các anh chị và các bạn ở những video tiếp theo nhé.